Tô Giao, nhị tiểu thư Tô gia. Ngon. Hóa ra là tên ngốc. Vậy thì dễ rồi. Hai người các người đưa hắn đến phòng đại tiểu thư. Bánh bao. Tô Thanh Tuyết, tiểu thư Tô gia. The film was translated and narrated by M Media. Đưa hắn đến phòng đại tiểu thư. Bản tọa bế quan tu luyện, không ngờ lại bị tiểu tặc Lăng Thiên tính kế. Ngây dại 3 năm. Là cô ấy đã cứu ta. Kết hợp cùng Ngọc Thể Huyền Âm, vạn năm khó gặp. Không chỉ khôi phục thương thế, mà còn một bước vào kiếm thần cảnh. Đúng là trong họa có phúc. Đây là thù lao vất vả của anh. Chuyện hôm nay cứ coi như chưa từng xảy ra. Tô Thanh Tuyết, thì ra cô ở đây. Tô Giao, thì ra là cô giở trò sau lưng. Hắn là ai? Chẳng lẽ cô và hắn không phải là bị ta bắt gặp gian tình sao? Sao lại nổi giận đùng đùng vậy? Tô Thanh Tuyết, cô cũng không muốn tin tức đại tiểu thư Tô gia vào đêm trước tân hôn cùng tình nhân vụng trộm lên đầu tin tức ở Cẩm Thành chứ? Vậy thì lúc đó hôn ước của cô và kiếm tử đại nhân e là khó nói lắm. Cô muốn gì? Tao muốn cô từ bỏ quyền thừa kế Tô gia. Cô nằm mơ, vậy ta chỉ đành. Anh không ngốc nữa. Nể tình cô là muội muội của Tô Thanh Tuyết, cút ngay. Ta tha cho cô một mạng. Anh là cái thá gì dám nói chuyện với ta như vậy? Xem ra tối qua anh hầu hạ đại tiểu thư Tô gia chúng ta không tệ đó. Lẽ ra anh có thể cầm thù lao ra ngoài hưởng thụ, nhưng bây giờ e là đến tiền thuốc men cũng không đủ. Phế tay chân hắn. Tô Giao, chuyện của ta và cô không cần kéo người khác vào. Tô Thanh Tuyết, cô là cái thá gì dám nói chuyện với ta như vậy? Ra tay. Kiếm khí. Anh lại là người của Thanh Long Kiếm Tông. Tô Thanh Tuyết, đừng quá đắc ý. Chỉ là một đệ tử Thanh Long Kiếm Tông nhỏ bé, không bảo vệ được ngươi đâu. Chờ đó cho ta. Chúng ta đi. Ta chờ. Cứ gọi ta là Tiêu Vô Dạ. Tiêu Vô Dạ, hôm nay cảm ơn anh. Không cần đa tạ. Cô đã cứu ta. Tiêu Vô Dạ ta nhất định bảo vệ cô trọn đời trọn kiếp. Anh chàng đẹp trai, anh nghĩ nhiều rồi. Rất cảm ơn anh đã giải vây cho ta. Nhưng chúng ta chỉ là tình một đêm mà thôi. Trong thẻ này có 500 vạn. Cầm số tiền này rời khỏi Cẩm Thành, đừng bao giờ quay lại nữa. Thần Long vệ cùng ngành điện chủ hồi quy. Thần Long vệ hộ giá đến trễ, kính xin điện chủ trách phạt. Không sao, đây là kiếp nạn định mệnh của ta. Ta đã bước vào kiếm thần cảnh, không còn đối thủ trong nhân gian. Chúc mừng điện chủ. Giang Lam, ngươi có biết Tô Thanh Tuyết hồi bẩm điện chủ, Tô Thanh Tuyết là đại tiểu thư Tô gia, nhị tiểu thư Tô gia
vẫn luôn nhăm nhe vị trí người thừa kế của cô ấy. Nếu không phải Thanh Long Kiếm Tông, kiếm tử Lăng Thiên định ra hôn ước với cô ấy, Tô thị tập đoàn hiện tại e rằng đã đổi chủ rồi. Lăng Thiên, Tô Thanh Tuyết sẽ gả cho hắn. Thuộc hạ không biết, nhưng hiện tại xem ra liên hôn quả thực là cách tốt nhất để cô ấy bảo toàn bản thân. Nữ nhân của Tiêu Vô Dạ ta cần gì phải cúi đầu trước người khác. Chuyện này ngươi không cần quản nữa, ta sẽ đích thân đến Tô gia một chuyến, hay cho Thanh Long Kiếm Tông. 3 năm trước, nhân quả các người nợ bản tọa đã đến lúc phải trả rồi. Đứng lại, đây là Tô thị tập đoàn, không phải nơi cho thứ đồ nhà quê nghèo hèn như ngươi đến. Cút nhanh đi, ta đến tìm Tô Thanh Tuyết. Cút nhanh lên, nếu không đừng trách ta vô lễ. Bao nhiêu người qua lại, tại sao họ có thể vào được mà ta lại không? Họ đều là những người thượng lưu, mặc vest thắt cà vạt. Ngươi là cái thá gì? Đồ xem thường người khác. Nơi nào Tiêu Vô Dạ ta muốn đến, chưa có ai ngăn cản được. Thằng nhãi này muốn gây sự phải không? Mau lên, có người gây rối. Ai gây rối? Chính là hắn. Lũ sâu bọ hèn mọn cũng dám cản ta. Tô tổng, thằng nhãi này nói là tới tìm cô, nhưng lại vô cớ làm bị thương anh em. Tiêu Vô Dạ, anh làm gì vậy? Nói bậy bạ, bóp méo sự thật, chỉ là cho chút bài học thôi. Tiêu Vô Dạ, đây là công ty của ta, ta không cần anh thay ta quản lý nhân viên của ta. Thôi được rồi, anh đi theo ta vào trong. Tiêu Vô Dạ, ta không phải đã bảo anh rời khỏi Cẩm Thành sao? Sao anh lại tìm đến đây? Tiêu Vô Dạ ta đã nói sẽ bảo vệ cô trọn đời trọn kiếp, thì nhất định sẽ làm được. Cái mà anh gọi là bảo vệ ta chính là đến công ty của ta đánh đập bảo vệ của ta sao? Ta nghĩ cô hiểu lầm rồi. Thật ra ta không phải là đệ tử của Thanh Long Kiếm Tông. Cô có biết Kiếm Thần Điện không? Đương nhiên biết. Kiếm Thần Điện chính là thế lực bí ẩn nhất của Đại Tần chúng ta, mà kiếm đạo của điện chủ Kiếm Thần Điện lại đứng đầu cổ kim, vô song thiên hạ. Đúng vậy, ta chính là điện chủ Kiếm Thần Điện, vô song kiếm thần. Tiêu Vô Dạ, anh nghĩ Tô Thanh Tuyết ta là kẻ ngốc sao? Nếu anh muốn lừa gạt sự tín nhiệm của ta thì không cần phải nói loại lời nói dối đầy sơ hở này. Ta không lừa cô, nhưng sự thật đã bày ra trước mắt. Anh chỉ liên tục gây thêm phiền phức cho ta. Tiêu Vô Dạ, nếu anh thật sự là điện chủ Kiếm Thần Điện, sao anh lại như kẻ ngốc bị đưa vào phòng ta thế này? Trong thẻ này có 500 vạn. Anh không phải luôn miệng nói bảo vệ ta sao? Cầm số tiền này, rời khỏi Cẩm Thành mãi mãi. Đây chính là điều báo đáp tốt nhất anh đối với ta. Cô sợ Lăng Thiên trả thù, phải không? Vậy ta sẽ dùng một kiếm hủy diệt Thanh Long Kiếm Tông. Tiêu Vô Dạ, ta đôi khi thật sự rất bội phục diễn xuất của anh. Nếu anh thay bộ đồ khác, nói không chừng thật sự có người coi anh là điện chủ Kiếm Thần Điện. Nhưng anh nói không sai. Ta tuy không muốn gả cho Lăng Thiên, nhưng ta không còn lựa chọn nào khác. Tô Thanh Tuyết, ta đã nói sẽ bảo vệ cô cả đời, nhất định sẽ làm được. Nếu cô không muốn gả cho Lăng Thiên đó, ta đổ sát Thanh Long Kiếm Tông là được. Tiêu Vô Dạ, anh buông ta ra. Sự việc đến nước này, anh còn nói những lời này, anh thật sự vô phương cứu chữa. Tô Thanh Tuyết, vậy chi bằng chúng ta đánh cược. Cược gì? 3 ngày sau, nếu ta không diệt được Thanh Long Kiếm Tông, ta rời khỏi Cẩm Thành, vĩnh viễn không quay lại. Nhưng 3 ngày sau, ta diệt được Thanh Long Kiếm Tông, cô gả cho ta. Nếu anh thật sự làm được, ta gả cho anh thì đã sao? Được, vậy thì nói lời giữ lời. Bái kiến điện chủ. Thủ lĩnh Thần Long vệ Giang Lam cùng 36 Thiên Cương Kiếm Thần Điện cung nghênh điện chủ hồi quy. Xin hãy cầm kiếm thần lạnh. Lưu Kim Long Văn được rèn từ thiên thạch. Lần trước cầm lệnh bài này là 100 năm trước. Đúng rồi Giang Lam, nhờ ngươi điều tra động tĩnh của Thanh Long Kiếm Tông. Có kết quả chưa? Thanh Long Kiếm Tông 3 ngày nữa sẽ tổ chức đại hội thí kiếm tại Thanh Long Sơn Trang. Kiếm tử Lăng Thiên của Thanh Long Kiếm Tông ngày mai sẽ đại diện Thanh Long Kiếm Tông đến Tô gia hoàn thành nghi thức ký kết. Đến lúc đó, các môn phái Nam vực đều sẽ phái đại diện đến. Vậy thì hãy tung tin tức ra ngoài, nói điện chủ Kiếm Thần Điện ngày mai sẽ đến thăm Tô gia.
Điện chủ, ngài là muốn ra tay với Thanh Long Kiếm Tông sao? Một Thanh Long Kiếm Tông nhỏ bé cũng xứng để ta ra tay sao? Đến thăm Tô gia chỉ để dành cho Tô tiểu thư một món quà lớn. Thuộc hạ hiểu rồi, sẽ đi sắp xếp ngay. Kiếm thần điện của ta ở trần gian này đã im hơi lặng tiếng trăm năm, cũng đến lúc nên nhắc nhở. Những tông môn thế gian này rốt cuộc là ai mới là chủ của thế gian này? Xin hãy xuất trình thiệp mời. Là ngươi, Tô Giao? Em quen người này sao? Chuyện lần trước còn chưa kịp tính sổ với ngươi đâu, không ngờ ngươi lại dám tự mình tìm đến tận cửa. Hắn chính là tên ngốc đã gian díu với Tô Thanh Tuyết đó. Vậy mình có chút tu vi, dám ăn nói ngông cuồng, đánh bị thương hai tên bảo vệ của Tô gia ta. Tính sổ. Ta đã nói rồi, nếu cô không phải là muội muội của Tô Thanh Tuyết, cô nghĩ mình còn xứng đáng đứng đây nói chuyện với ta sao? Tên nhóc kia, ta khuyên ngươi đừng quá kiêu ngạo. Hôm nay là lễ ký kết giữa Tô gia ta và Thanh Long Kiếm Tông. Kiếm tử đại nhân lúc này đang ở Tô gia ta. Hơn nữa còn có một vị đại nhân vật thần bí sắp đến. Nếu ngươi gây rối lúc này, đó là tự tìm đường nộp mạng. Tiểu tử, ta cho ngươi một cơ hội. Bây giờ quỳ xuống xin lỗi Tô Giao nhà chúng ta, đồng thời tự phế tu vi. Ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Quỳ xuống, ngươi cũng xứng sao? Cơ hội ta đã cho ngươi rồi. Nếu để kiếm tử đại nhân biết được ngươi và vị hôn thê của ngài ấy tư thông, vậy thì cái mạng nhỏ này của ngươi e rằng khó mà giữ được. Vốn dĩ Lăng Thiên còn 2 ngày để sống, nhưng nếu hắn nhất quyết muốn trầu trời, ta không ngại tiễn hắn tiến vào lục đạo luân hồi trước. Khẩu khí thật lớn. Có điều chỉ là một đệ tử bình thường của Thanh Long Kiếm Tông, lại dám ăn nói ngông cuồng, sỉ nhục kiếm tử. Tiểu tử, ngươi đây là tự tìm đường nộp mạng. Phế 2 chân của ngươi, ném ra khỏi Tô gia. Các người có biết hắn là ai không? Ngươi đây từ đâu tìm được một diễn viên thế này? Hay là nói ngươi bao nuôi hắn? Ta là nhị tiểu thư Tô gia, ngươi dám ra tay đánh ta, sỉ nhục điện chủ Kiếm Thần Điện ta, tội đáng trầu trời. Kiếm Thần Điện, Nam vực ta khi nào có một tông phái như vậy? Ngươi tùy tiện bịa đặt, dám ở đây làm can. Vô tri. Cái Kiếm Thần Điện trong miệng con đàn bà kia thật sự có tồn tại. Cái gì? Kiếm Thần Điện chính là thế lực thần bí nhất Đại Tần ta. Ngàn năm qua vững vàng ngồi trên vạn tông. Ngay cả chí tôn Nam vực Hoắc Nam Sơn gặp phải nhân vật này cũng chỉ có thể cúi đầu xưng thần. Hơn nữa ta nghe nói vị đại nhân vật đến hôm nay chính là đến từ Kiếm Thần Điện. Tô Giao, xem ra Tô gia các người cũng không phải ai cũng giống cô. Ngu xuẩn vô tri. Ngươi, Tô Giao, em đừng lo lắng. Tuy rằng vị đại nhân vật kia hôm nay sẽ xuất hiện ở Tô gia, nhưng tuyệt đối không thể là tiểu tử này dẫn theo một diễn viên không biết tìm được từ đâu, liền dám mạo danh đại nhân vật của Kiếm Thần Điện. Thật sự coi Tô Vũ ta là kẻ ngu ngốc sao? Nói đến cùng, ta vẫn là ân nhân của ngươi. Nếu không phải hôm đó ta nhặt được ngươi bên đường, ngươi đến bây giờ e rằng vẫn là kẻ ngốc. Đồ ngu xuẩn vô tri. Kiếm thần lạnh ở đây. Kiếm thần lạnh, chẳng lẽ hắn thật sự là người của Kiếm Thần Điện? Không thể nào, hắn trước kia không phải là kẻ ngốc sao? Lưu Kim Long Văn, giống hệt như trong truyền thuyết. Lệnh bài này là thật. Tiêu Vô Dạ, sao anh lại ở đây?
Thôi được rồi, anh đi theo ta vào trong. Tô Thanh Tuyết, hắn là khách Tô Thanh Tuyết ta mời đến. Chẳng lẽ còn cần phải báo cáo với cậu sao? Tiêu Vô Dạ, anh đừng quá đáng. Thanh Tuyết, cô nói vậy là có ý gì? Anh xông vào công ty ta, đánh bảo vệ của ta thì cũng thôi đi, bây giờ anh còn đến gây rối ở nhà ta. Anh có biết hôm nay là ngày gì không? Biết chứ, chẳng phải là lễ ký kết giữa cô và Kiếm Thần Điện sao? Anh biết là tốt rồi. Cái gì? Anh đang nói bậy bạ gì vậy? Ta nói sai gì sao? Kiếm Thần Điện gì chứ? Hôm nay là lễ ký kết giữa Thanh Long Kiếm Tông và Tô gia chúng ta. Ta nói sao hôm nay anh lại ở cổng dạ làm người của Kiếm Thần Điện, còn cầm một tấm lệnh bài giả để lừa người ta, thì ra là đang mạo danh để ra oai. Tiêu Vô Dạ, anh luôn miệng nói muốn bảo vệ ta, thì ra lại chơi trò trẻ con này. Thanh Tuyết, ta chưa từng lừa cô. Tấm lệnh bài đó đích thực là Kiếm Thần lệnh, còn ta chính là điện chủ Kiếm Thần Điện. Vô Song Kiếm Thần. Tiêu Vô Dạ, anh quá đủ rồi. Trò trẻ con này của anh có thể lừa được Tô Giao, Tô Vũ, nhưng lừa được Lăng Thiên sao? Ta nói cho anh biết, kiếm tử Lăng Thiên của Thanh Long Kiếm Tông hiện đang ở trong đại sảnh này. Vậy thì sao? Tiêu Vô Dạ, anh là kẻ 3 năm trước bị Thanh Long Kiếm Tông trục xuất. Anh đang đánh cược vào Lăng Thiên, không nhớ ra anh là tên tiểu tốt này sao? Kệ hắn là Thanh Long Kiếm Tông hay Hồng Long Kiếm Tông, đều không địch nổi một kiếm của Tiêu Vô Dạ ta. Tiêu Vô Dạ, ta thật sự chịu đựng đủ rồi. Anh muốn chầu trời thì cứ việc, nhưng đừng liên lụy đến Tô gia ta. Nào, chúng ta hãy cùng vỗ tay cho vị ảnh đế Oscar này. Tiêu Vô Dạ phải không? Phải thừa nhận rằng diễn xuất của ngươi thật sự rất tinh xảo. Suýt chút nữa ta đã bị lừa. Kẻ bị Thanh Long Kiếm Tông ruồng bỏ, con rể bị Thẩm gia vứt bỏ. Thanh Tuyết tỷ tỷ, nếu tỷ không nói thì chúng ta thật sự không biết lai lịch của hắn đâu. Ngươi cười cái gì? Ta cười ngươi tự cho mình là đúng. Cười cô ta ngu muội vô tri, sợ quá đi. Tin hay không, ta sẽ phế chân của ngươi. Tô Vũ, hắn là khách ta mời đến, ta xem ai dám động vào hắn. Tô Thanh Tuyết, cô chắc chắn muốn bảo vệ hắn. Ta mới là người thừa kế của Tô gia, phụ thân bệnh nặng hôn mê, nhà này ta có quyền quyết định người thừa kế. Tô Thanh Tuyết, ta khuyên cô tỉnh táo lại đi. Cô còn có thể ở lại Tô gia, chẳng qua là vì còn có một gương mặt xinh đẹp có thể lấy lòng kiếm tử đại nhân thôi. Nếu kiếm tử đại nhân nhìn thấy tên gian phu này của cô thì sẽ nghĩ như thế nào? Hắn sẽ quỳ xuống cho ta. Tô Thanh Tuyết, tên tình nhân của cô thật thú vị. Bản lĩnh nói hưu nói vượn của hắn ở toàn Nam vực chúng ta không ai sánh bằng. Tiêu Vô Dạ, anh bớt nói vài câu đi. Tô Vũ, cậu cũng lui xuống. Ta mới là người nắm quyền của Tô gia, hắn chỉ là một tên bị Thanh Long Kiếm Tông ruồng bỏ thôi. Hắn còn không xứng xách dép cho kiếm tử đại nhân. Cô dựa vào cái gì mà bảo vệ hắn như vậy? Ta hiểu rồi, chẳng lẽ là hắn hầu hạ cô thoải mái rồi nên cô không nỡ bỏ hắn? Ai đang làm ồn ở đại sảnh vậy? Chuyện gì xảy ra thế này? Mẹ, bọn họ. Tô Giao, con làm sao vậy? Ai đánh? Mẹ, chính là thằng nhãi này đánh Tô Giao. Hắn còn nói về sau nếu còn bất kính với hắn, hắn sẽ lấy mạng Tô Giao. Tô Thanh Tuyết, cái đồ ăn cây táo rào cây sung, không chỉ ở bên ngoài câu dẫn đàn ông, còn đem trai lạ về nhà. Tô gia ta không có đứa con gái như cô. Ngươi dám đánh ta? Ngươi biết ta là ai không? Giang Lam, bà ta là mẹ kế của Tô Thanh Tuyết. Với Tô Thanh Tuyết không có bất kỳ quan hệ huyết thống nào. Thôi đi, hôm nay chúng ta đến tặng lễ mừng, phá lệ một lần cũng không sao. Phản rồi, thật là không coi ai ra gì. Đây là nhà của ta, không phải nơi để các người làm can. Tô Thanh Tuyết, cô. Được, chuyện hôm nay của các người phải cho ta một lời giải thích. Cho ngươi một lời giải thích? Thật nực cười. Quả nhiên là có mẹ ắt có con gái. Bảo ta cho các người một lời giải thích phải không? Được, hôm nay hai người các người hãy vảnh tai lên mà nghe cho kỹ. Cô ta cấu kết với người ngoài, thâu tóm Tô thị tập đoàn, là Bất Trung, hại cha mình bệnh nặng hôn mê, là Bất Hiếu. Hôm đó ở khách sạn bại lộ mưu kế, muốn hãm hại ta, là Bất Nhân. Hạ thuốc khiến Tô Thanh Tuyết mất trong trắng, là Bất Nghĩa. Con gái bà Bất Trung, Bất Hiếu, Bất Nhân, Bất Nghĩa. Đây chính là lời giải thích của ta cho bà. Tiêu Vô Dạ, ta tuân theo nhân quả. Những việc làm của con gái bà đều là tự làm tự chịu. Hay lắm, bao nhiêu năm nay vẫn là lần đầu tiên có kẻ dám bắt nạt Tô gia ta. Các người thật là hỗn xược ngông cuồng, thì đừng trách ta không nể tình. Người đâu?
Hôm nay các người đừng hòng bước ra khỏi Tô gia ta nửa bước. Cười, ta xem lát nữa người gặp kiếm tử đại nhân còn cười được nữa không? Theo ta vào đại sảnh, ta muốn mời kiếm tử đại nhân chủ trì công đạo cho Tô gia ta. Đi, Tiêu Vô Dạ, anh gây ra chuyện lớn rồi. Lăng Thiên đến, ta cũng không bảo vệ được anh. Không sao, kể cả cha hắn, Thanh Long kiếm tôn đến cũng vậy, cũng chỉ có thể quỳ xuống cầu xin ta mà thôi. Anh thật sự là vô phương cứu chữa. Đi theo ta vào trong, ta muốn xem thử một tên kiếm tử còn con có thể cho bọn chúng bao nhiêu lá gạ nhân. Kiếm tử đại nhân chính là hắn. Hắn chính là tình nhân Tô Thanh Tuyết nuôi ở bên ngoài. Chính là ngươi. Chính là ngươi đánh Tô tiểu thư bị thương. Lăng Thiên, anh nghe ta nói, chuyện hôm nay thật ra là hiểu lầm. Câm miệng Tô Thanh Tuyết, ta đã nể mặt cô lắm rồi. Đừng được voi đòi tiên. Cô đừng quên ai mới là vị hôn phu của cô. Thanh Tuyết, những lời Tiêu Vô Dạ ta đã nói nhất định sẽ làm được. Sau hôm nay, cả Nam vực này sẽ không còn ai dám động đến cô. Thật nực cười, tối về rồi tính sổ với cô. Tiểu tử, ta hỏi ngươi lần nữa, có phải ngươi làm Tô gia bị thương? Ta chỉ là thay Tô gia, thay Tô Thanh Tuyết dạy dỗ ngươi đồ đàn bà, bất nhân, bất nghĩa, bất trung, bất hiếu, không có giáo dục. Hay lắm. Ngươi có dũng khí, cho nên ta quyết định hôm nay cho ngươi một cơ hội. Chỉ cần ngươi quỳ xuống đây khấu đầu 3 cái với tất cả mọi người có mặt, Lăng Thiên ta tha cho ngươi một mạng. Được thôi, ta cũng cho ngươi một cơ hội. Quỳ xuống trước mặt ta. Hôm nay ta sẽ để ngươi toàn thây. Ở Nam vực này, hôm nay cho dù Hoắc Nam Sơn có đến cũng không xứng để ta quỳ. Vậy cái này có đủ tư cách không? Kiếm thần lạnh tại đây, tu sĩ đại tần còn không quỳ lại. Tiêu Vô Dạ, ngươi sẽ không thật sự nghĩ rằng ta bị ngươi lừa gạt chứ? Chư vị, tại hạ may mắn từng được Vô Song kiếm thần chỉ điểm và truyền thụ Vô Song kiếm ý, còn ban tặng bản mạnh thần kiếm của mình là Long thần kiếm ở lại Thanh Long kiếm tông chúng ta, làm bảo vật trấn tông. Vô Song kiếm thần chính là ân sư của Lăng Thiên ta. Không có ông ấy thì cũng không có Lăng Thiên ta ngày hôm nay. Hôm nay ta mở tiệc ở đây không chỉ là để ký kết với Tô gia, mà còn là để mở tiệc chào đón cho ân sư của ta. Còn ngươi, Tiêu Vô Dạ, cầm một tấm kiếm thần lạnh giả mạo, lại dám mạo danh Vô Song kiếm thần. Ngươi thật sự coi mọi người là kẻ ngu sao? Thật nực cười, ngu xuẩn đến cùng cực. Tiêu Vô Dạ, trò hề của ngươi đã bị kiếm tử đại nhân vạch trần rồi. Ngươi vậy mà còn cười được. Ta thấy ngươi đúng là không cần mặt mũi nữa rồi. Lăng Thiên, ngươi nói ta từng chỉ điểm cho ngươi, nhưng sao ta lại không nhớ ta đã từng thu nhận tên nghịch đồ như ngươi. Mọi người xem kìa, tên vô dụng này còn cứng miệng. Tiêu Vô Dạ, ngươi thật sự là không thấy quan tài không đổ lệ. Ngươi nên mừng là ân sư của kiếm tử đại nhân Vô Song kiếm thần không có mặt ở đây. Nếu không để ông ấy biết được ngươi mượn danh nghĩa của ông ấy đi lừa bịp khắp nơi thì mất như thế nào cũng không biết. Chỉ dựa vào hắn cũng xứng để kiếm thần đại nhân tự mình ra tay sao? Người đâu? Lăng Thiên, anh muốn làm gì? Ta làm gì? Liên quan gì đến cô? Tiêu Vô Dạ mạo danh Vô Song kiếm thần, phế chân hắn, lôi ra ngoài. Lễ vật của kiếm thần điện đã đến. Lễ vật của kiếm thần điện đã đến. Mời Tô tiểu thư nhận. Toàn là thần khí cửu phẩm. Ta nhớ là bảo vật trấn tông của Long Hổ Tông mới chỉ là lục phẩm. Những món quà quý giá như vậy đều là tặng cho ta. Cô dựa vào đâu mà cho rằng những lễ vật này là tặng cho cô, không phải tặng cho ta? Chẳng lẽ là tặng cho con tiện nhân Tô Thanh Tuyết kia sao? Tô tiểu thư, thời gian gấp rút, chỉ chuẩn bị được chút qua mọn, mong cô đừng chê. Những thứ này đều là tặng cho ta. Ý ngươi là ngươi chính là Vô Song kiếm thần? Những lễ vật này đều là do ngươi tặng, nếu không thì sao? Ngoại trừ ta, những người ở đây còn ai có thể tặng nổi những món quà này? Kẻ khoác lác. Nếu ngươi có thể tặng những lễ vật này
thì sao lại bị đuổi khỏi Thanh Long Kiếm Tông? Nếu ngươi có thể tặng những lễ vật này thì sao lại giả điên giả dại ở rể nhà họ Thẩm, cuối cùng còn bị đuổi ra ngoài? Nếu ngươi có thể tặng những lễ vật này thì tại sao cuối cùng lại không có tên của ngươi, Tiêu Vô Dạ? Ta thấy món quà này rõ ràng là tặng cho Tô Giao nhà ta. Tô Giao nhà ta và kiếm tử đại nhân thật xứng đôi vừa lứa. Kiếm tử đại nhân lại là đệ tử Vô Song Kiếm Thần yêu ái. Đây chính là xính lễ đính hôn. Vô Song Kiếm Thần tặng cho Tô gia chúng ta, được kiếm tử đại nhân sủng ái. Tô Giao ta vô cùng vinh hạnh. Tô Giao, cô đúng là không biết xấu hổ. Tô Thanh Tuyết ta tuy không muốn gả cho Lăng Thiên, nhưng hôn ước của chúng ta vẫn chưa bị hủy bỏ. Tô Giao, cô và vị hôn phu của ta cấu kết với nhau, ngang nhiên làm tiểu tam. Nói về không biết xấu hổ, ai có thể hơn được cô? Bớt nói nhảm đi. Không có bằng chứng. Tô Thanh Tuyết, từ khi cô và Tiêu Vô Dạ vụng trộm với nhau, hôn ước của chúng ta đã chấm dứt rồi. Nếu không, tại sao Vô Song Kiếm Thần lại tặng đại lễ này cho Tô Giao vào hôm nay? Ta xem như đã hiểu rồi. Tô Thanh Tuyết, cô chính là kẻ bại hoại của gia tộc. Ngoại tình trước, còn muốn đổ lỗi ngược lại, vu khống Tô Giao. Tâm địa cô thật độc ác. Nói bậy. Sự thật bày ra trước mắt, cô còn muốn chối cãi sao? Hay là nói cô đang nghi ngờ Vô Song Kiếm Thần ông ấy tặng lễ vật này cho nhầm người rồi? Những kẻ nói dối trắng trợn là các người đấy. Nói thật, ta đôi khi thật sự rất bội phục các người, có thể không biết xấu hổ đến mức độ này. Chúng ta không giống một số người vì tranh giành gia sản lại hèn hạ đến mức hạ độc cha ruột của mình. Đã có tin đồn Tô gia gia chủ bị người ta hạ độc, vậy mà lại là sự thật. Tô gia dù sao cũng là một danh gia vọng tộc, sao lại sinh ra đứa con gái bất hiếu như vậy? Tô Giao, cô đừng có ngậm máu phun người, đừng sợ, có ta ở đây. Tiêu Vô Dạ, anh có thể đừng gây rối nữa được không? Đây là chuyện của Tô gia ta tự mình sẽ giải quyết. Xin hỏi Tô tiểu thư, cô muốn giải quyết thế nào? Ta kính xin Tô tiểu thư bớt nóng, có điện chủ ở đây. Những kẻ đã sỉ nhục cô tối nay không một ai thoát được. Tô Giao, cô chắc chắn muốn đem những món quà ta tặng cho Tô Thanh Tuyết tiểu thư chiếm làm của riêng. Tiêu Vô Dạ, ta khuyên ngươi đừng cứng miệng nữa. Đây chính là lễ vật đính hôn Vô Song Kiếm Thần tặng cho ta, liên quan gì đến ngươi? Được, các người nếu đã quyết định gánh chịu hậu quả này, vậy lát nữa chớ có hối hận. Vậy thì sao? Tiêu Vô Dạ, ngươi ngoài việc nói mấy lời khoác lác, giờ cho bịp bợm này, ngươi còn làm được gì nữa? Lăng Thiên, nếu ta một kiếm lấy mạng ngươi, để ngươi mất mạng không minh bạch rồi đầu thai, vậy thì thật là hời cho ngươi. Chỉ dựa vào ngươi, ngươi là cái thá gì? Chỉ là một tên đồ đệ bị trục xuất của Thanh Long Kiếm Tông mà còn đòi lấy mạng ta. Hoắc Chí Tôn, Hoắc Chí Tôn, ngài. Tiêu Vô Dạ, ngay cả Nam Vực Chí Tôn cũng đến rồi, ta xem ngươi còn sống được đến bao giờ. Chuyện này là sao? Hoắc Chí Tôn, hôm nay vốn là buổi lễ ký kết với Tô gia, tên tiểu tử này không mời mà đến, không chỉ đánh bị thương hộ vệ Tô gia mà còn đánh bị thương cả tiểu thư Tô gia. Vậy mà lại có chuyện này. Tên tiểu tử này thật là ngông cuồng, cầm lệnh bài giả, hết lần này đến lần khác sỉ nhục gia phụ, còn sỉ nhục cả kiếm thần đại nhân. Tên phế vật này còn muốn mạo nhận xính lễ mà kiếm thần đại nhân tặng, thật sự là ngông cuồng đến cực điểm. Hôm nay tội của hắn đáng mất mạng. Nếu cứ để mặc tên tiểu tử đó làm loạn, chọc giận vị đại nhân kia, thì đến lúc đó cả Nam Vực đều sẽ bị liên lụy. Tốt lắm, không ngờ một buổi lễ ký kết nhỏ nhoi lại bị các người làm cho náo nhiệt đến vậy. Gan các người thật lớn. Hoắc Chí Tôn, ngài không biết đấy thôi, Tiêu Vô Dạ này vốn dĩ là kẻ bị trục xuất khỏi Thanh Long Kiếm Tông. Chúng ta chính vì bản thân hắn tu luyện nhiều năm mà không tiến bộ chút nào nên mới bị trục xuất sư môn. May mắn thay, ta quen biết Vô Song Kiếm Thần, được ngài ấy chỉ điểm mới nhận ra hắn. Nếu không thì hôm nay hắn làm giả lệnh bài, còn thuê 2 diễn viên, chẳng phải là đã bị hắn lừa gạt rồi sao? Tiêu Vô Dạ, hôm nay Hoắc Chí Tôn cũng đã đến, ngươi còn không mau quỳ xuống dập đầu nhận lỗi, có lẽ còn có thể giữ mạng cho ngươi. Tiêu Vô Dạ, Hoắc Chí Tôn là Nam Vực Chí Tôn, anh mau nhận lỗi, xin lỗi đi, có lẽ còn một tia hy vọng. Nhận lỗi, xin lỗi, ta nghĩ
kẻ nên quỳ xuống xin lỗi phải là hắn mới đúng. Tiêu Vô Dạ, ta thấy ngươi đúng là điên rồi. Vậy mà dám đắc tội với cả Hoắc Chí Tôn. Chúng ta tránh xa hắn ra. Tiêu Vô Dạ, ngươi tự tìm đường mất mạng, chọc giận Hoắc Chí Tôn. Đừng có liên lụy đến Tô gia chúng ta. Người hôm nay coi như là đắc tội hết những người có mặt ở đây rồi, cho ngươi một cơ hội sống. Ngươi không đi, ngươi cứ khăng khăng muốn tìm đường mất mạng, cũng chẳng ai cản ngươi. Thật nực cười, Lăng Thiên, ngươi nên cảm tạ Hoắc Chí Tôn. Nếu không phải hắn kịp thời đến, ngươi e rằng đã sớm nằm trên cầu nại hà rồi. Ngươi có ý gì? Hoắc Nam Sơn, gặp bổn tọa. Tại sao không bái? Thằng nhãi này điên rồi sao? Hắn không chỉ vô lễ với kiếm tử đại nhân, mà còn dám bất kính với Hoắc Chí Tôn. Đắc tội với Hoắc Chí Tôn, người mất mạng chắc rồi. Nam vực Hoắc Nam Sơn bái kiến kiếm thần. Cái gì? Hoắc Chí Tôn, ngài vì sao lại làm vậy? Hắn chỉ là một kẻ bị phế truất của Thanh Long Kiếm Tông mà thôi. Cầm miệng. Lăng Thiên, hắn chính là ân nhân cứu mạng của ngươi. Hoắc Nam Sơn, nếu ngươi đến muộn 1 giây nữa thì Lăng Thiên này đã là một cái xác rồi. Nam vực Hoắc Nam Sơn đến muộn, mong kiếm thần đại nhân thứ tội. Sao lại thế này? Chuyện gì đã xảy ra vậy? Nam vực Chí Tôn lại phải xin lỗi hắn sao? Hoắc Chí Tôn nói gì vậy? Ngươi đến không hề muộn. Hoắc Chí Tôn trăm công nghìn việc, cho dù đến gặp ta cũng là đến đúng giờ. Giang Lam nói ngươi những năm này rất tận tâm tận lực, nói một chút cũng không sai. Kiếm thần đại nhân thứ tội, ta thứ tội. Ngươi là Nam vực Chí Tôn, có tội gì chứ? Là ngươi y phục chỉnh tề có tội, hay là ngươi được xe sang đưa đón có tội, hay là gặp ta không quỳ có tội? Kiếm thần đại nhân, ta bảo ngươi đến gặp ta, còn bày đặt ra cái trận thế lớn này. Hoắc Nam Sơn ngươi thật là càng ngày càng oai phong rồi. Nếu đã đến trước mặt ta rồi, không chỉ không quỳ, còn dung túng cho một tên kiếm tử nhỏ bé ăn nói ngông cuồng. Sao nào? Là thấy làm vậy rất vui sao? Hay là trăm năm không gặp, trong mắt Hoắc Nam Sơn ngươi đã không còn ta nữa rồi? Không, thuộc hạ không dám. Bổn tọa không lấy mạng ngươi là vì nể tình công sức của ngươi. Ta không muốn tích tụ quá nhiều nhân quả. Nhưng mà nếu hôm nay ngươi không cho ta một câu trả lời thỏa đáng, nhân quả của bọn họ sẽ đổ lên đầu ngươi. Vâng, thuộc hạ hiểu. Đứng dậy đi, người biết nên làm thế nào. Ngài đừng nghe hắn nói bậy, hắn chỉ là một kẻ bị phế truất của Thanh Long Kiếm Tông mà thôi. Ta bảo ngươi câm miệng. Hoắc Nam Sơn, nếu có người cướp lễ vật của Kiếm Thần Điện, ngươi nghĩ hậu quả này nên tính thế nào đây? Đương nhiên phải khiến họ bị loại trừ khỏi Nam vực. Cái gì? Không, những lễ vật này đều là Vô Song Kiếm Thần tặng cho ta. Ngoại tình bội tín, nữ nhân trơ trẽn, những chuyện bị ổi của ngươi và Lăng Thiên, cả Nam vực ai mà không biết. Ngươi thật sự cho rằng Vô Song Kiếm Thần không biết mấy chuyện đồi bại của ngươi sao? Sở dĩ không ai vạch trần, chẳng qua là các tông môn ở Nam vực này e ngại Thanh Long Kiếm Tông của ngươi mà thôi. Ngươi cũng không soi gương xem mình là thứ gì. Lễ vật của Vô Song Kiếm Thần, ngươi cũng xứng nhận sao? Hoắc Nam Sơn, ngươi nghe thấy chưa? Vâng, quà của Vô Song Kiếm Thần sao có thể tặng cho loại đàn bà không có tứ đức như ngươi? Kẻ nào dám biển thủ lễ vật của Kiếm Thần Điện nhất định sẽ bị loại trừ khỏi Nam vực. Cái gì? Bị loại trừ khỏi Nam vực? Không được. Đúng, là cô ta, là Tô Thanh Tuyết. Là cô ta đã cướp lễ vật của Kiếm Thần Điện. Chuyện này không liên quan đến Tô gia chúng ta. Đúng, đều tại con tiện nhân Tô Thanh Tuyết kia. Là cô ta đắc tội với Kiếm Thần Điện. Tô Thanh Tuyết vì muốn tranh giành quyền thừa kế, không tiếc hạ độc, mưu hại cha mẹ ruột, đồi bại đạo đức, đại nghịch bất đạo. Cô ta đã không còn là người của Tô gia chúng ta nữa. Đúng, như vậy cũng tốt. Hoắc Nam Sơn, vừa rồi gia chủ Tô gia đã nói muốn đuổi Tô tiểu thư ra khỏi Tô gia. Tô Thanh Tuyết bây giờ không còn liên quan gì đến Tô gia nữa. Nhân quả này người có thể tính toán rõ ràng với Tô gia rồi. Tiêu Vô Dạ, ngươi có ý gì? Đã hiểu, từ hôm nay trở đi chấm dứt mọi hợp tác của các tông môn thế gia ở Nam vực với Tô gia, cắt đứt mọi đường sống của Tô gia. Ở Nam vực
Kẻ nào còn dám giúp Tô gia chính là đối địch với Hoắc Nam Sơn ta. Hoắc Nam Sơn, gọi ngươi một tiếng chí tôn, ngươi thật sự coi mình là chủ nhân của Nam vực rồi sao? Kiếm tử đại nhân, Hoắc Nam Sơn, hắn điên rồi, vậy mà lại muốn giúp Tiêu Vô Dạ, còn muốn diệt trừ Tô gia ta khỏi Nam vực. Cái gì? Hoắc Nam Sơn, ta thấy ngươi càng sống càng thụt lùi rồi. Hắn là cái thá gì mà đáng để ngươi quỳ xuống cho hắn? Ngươi dựa vào cái gì mà đánh hắn? Dựa vào cái gì? Dựa vào việc hắn dám sỉ nhục điện chủ Kiếm Thần Điện, bất kính với kiếm thần. Hôm nay dù cha hắn có đến cũng không bảo vệ được hắn đâu. Hoắc Chí Tôn, ăn nói ngông cuồng, sỉ nhục vô song kiếm thần, phân minh cho Tiêu Vô Dạ kia. Hoắc Chí Tôn, ngài ngàn vạn lần đừng để Tiêu Vô Dạ kia lừa gạt, hắn ta chỉ là kẻ bị Thanh Long kiếm tông ruồng bỏ, phế vật ở rể nhà họ Thẩm, vậy mà hết lần này đến lần khác dám sỉ nhục vô song kiếm thần. Kẻ bị ruồng bỏ, phế vật ở rể. Đúng vậy. Kiếm thần đại nhân cũng là người mà ngươi có thể tùy tiện bàn luận sao? Vị đại nhân đó chỉ một kiếm là có thể mở thiên môn, từ 100 năm trước đã là đỉnh phong thánh nhân cảnh, cách vũ hóa đăng tiên chỉ một bước ngắn ngủi. Thôi đi, vô song kiếm thần trong miệng ngươi đã là chuyện quá khứ rồi. Hắn ta không bằng ta. Điện chủ nói vậy, ý là hắn ta đã đạt đến kiếm thần cảnh rồi sao? Các ngươi đều nghe thấy rồi chứ? Tiêu Vô Dạ này còn dám nói vô song kiếm thần không bằng hắn ta. Hoắc Nam Sơn, tên nhóc này trước mặt mọi người dám sỉ nhục vô song kiếm thần, ngươi sẽ không còn muốn biện hộ cho hắn nữa chứ? Hôm nay điện chủ của Kiếm Thần Điện, vô song kiếm thần trong truyền thuyết, sẽ đích thân đến hiện trường ký kết này. Nếu ngươi còn để mặc tên nhóc đó làm loạn, chọc giận vị đại nhân kia, đến lúc đó toàn bộ Nam vực đều sẽ bị liên lụy. Hoắc Nam Sơn, ta không quan tâm tên nhóc đó là ai của ngươi, nhưng hôm nay chỉ bằng một Nam vực chí tôn như ngươi còn chưa bảo vệ được hắn đâu. Tiêu Vô Dạ, vô song kiếm thần đã là người đứng đầu đại tần của ta. Ngươi là thứ gì? Ngươi dám nói hắn không bằng ngươi? Nếu bàn về thân phận, ngươi ngay cả trước mặt ta cũng không có tư cách nói chuyện. Tiêu Vô Dạ, ngươi muốn mất mạng. Vô lễ, trước mặt Nam vực chí tôn cũng dám ra tay. Hoắc Nam Sơn, ngươi lại muốn bảo vệ hắn, vậy thì đừng trách ta. Cái gì? Thất phẩm Thánh Long Đan? The film was translated and narrated by M Media. Lăng Thiên ta tu luyện hơn 30 năm, cũng là nhân tài tu luyện số 1 số 2 ở Nam vực. Hôm nay ta muốn lấy mạng hắn, ai cũng không cản được. Lui xuống đi. Quỳ xuống. Ba 30 tuổi vẫn chưa tới hóa thần cảnh, nhờ đan dược mới đột phá tạm thời. Hắn cũng xứng gọi là thiên tài. Tiêu Vô Dạ ta nói lời giữ lời. Lăng Thiên hắn hôm nay quỳ xuống cầu xin ta, ta sẽ tha cho hắn một mạng. Chẳng lẽ hắn thật sự là vô song kiếm thần? Hoắc Nam Sơn đại nhân, loại bỏ Tô ra khỏi Nam vực, đoạn tuyệt đường sống của chúng, đây chính là lời ngươi nói, không phải nói đùa chứ? Đương nhiên không phải nói đùa. Ở Nam vực, ai dám giúp Tô ra chính là kẻ địch của Hoắc Nam Sơn ta. Được, hậu sự giao cho ngươi giải quyết. Vâng. Người đâu? Kéo cái xác đó ra ngoài cho ta. Thanh Tuyết, chúng ta đi. Những món quà này đưa lại cho Tô thị tập đoàn. Vâng. Sao vậy Thanh Tuyết?
Tu vi của Lăng Thiên tuy không bằng phụ thân hắn, Thanh Long Kiếm Tôn, nhưng so với Hoắc Chí Tôn cũng không kém bao nhiêu. Anh lại có thể một chưởng đánh hắn tan xác. Tiêu Vô Dạ, anh rốt cuộc là ai? Ta đã nói với cô rồi. Ta chính là kẻ mà bọn chúng gọi là Điện Chủ Kiếm Thần Điện, Vô Song Kiếm Thần. Anh nói bậy, anh vừa mới ở đại sảnh nói anh còn lợi hại hơn cả Vô Song Kiếm Thần, thì làm sao anh có thể là Vô Song Kiếm Thần được? Trong miệng anh rốt cuộc có mấy câu thật? Đều là thật. Thôi đi, Thanh Tuyết. Tuy rằng rất nhiều chuyện nhất thời cô còn khó mà hiểu được, nhưng có một chuyện cô nhất định phải tin. Chuyện gì? Tiêu Vô Dạ ta đã từng nói sẽ bảo vệ cô cả đời. Từ hôm nay trở đi, toàn bộ Nam Vực sẽ không còn ai dám bất kính với cô nữa. Chuyện xảy ra hôm nay hình như đều giống như lời anh nói. Những chuyện mà Tiêu Vô Dạ ta đã hứa thì nhất định sẽ làm được. Đúng rồi, Thanh Tuyết, hôn ước giữa cô và Lăng Thiên coi như đã hủy bỏ. Hôn ước này vốn dĩ cũng chỉ là lời nói miệng mà thôi. Ở Nam Vực này, Thanh Long Kiếm Tông chính là trời. Lăng Thiên hắn chỉ cần nói một câu còn có tác dụng hơn cả hôn ước. Vì hôm nay hắn đã nói như vậy ở đại sảnh, vậy thì hôn ước này coi như đã hủy bỏ mà thôi cũng tốt. Đây cũng coi như là một chuyện tốt. Còn về lời ước định giữa cô và ta, cô chớ có quên đấy. Ước định? Tiêu Vô Dạ, anh nghiêm túc chứ? Cô nghĩ ta giống như đang nói đùa sao? Tiêu Vô Dạ ta cả đời hành sự xưa nay đều nói được làm được. Ta nói sẽ khiến Lăng Thiên quỳ xuống thì sẽ phế hai chân của hắn, phế bỏ hết tu vi của hắn. Ta nói sẽ khiến cả Nam Vực kính trọng cô thì sẽ dùng thủ đoạn chặn đường lui của Tô gia, rồi để Nam Vực Chí Tôn tạo thế cho cô. Ta nói sẽ diệt Thanh Long Kiếm Tông thì sẽ dùng khí thế chèn ép, lật tung trời Nam Vực này lên. Tiêu Vô Dạ, hôm nay nếu không có anh, ta e rằng đã mất hết mặt mũi. Không mất mạng thì cũng phải nhẫn nhục chịu đựng, mất đi tôn nghiêm cuối cùng. Tiêu Vô Dạ, ta rất cảm kích anh, nhưng có vài lời hôm nay ta phải nói với anh. Lăng Thiên là kiếm tử của Thanh Long Kiếm Tông. Hôm nay anh đánh hắn, phụ thân hắn, Thanh Long Kiếm Tôn nhất định sẽ không bỏ qua cho anh. Nghe nói thực lực của Thanh Long Kiếm Tôn có thể sánh ngang với Hoắc Chí Tôn, còn cao hơn một cảnh giới. Nếu hắn không màng thế sự thì vị trí Nam Vực Chí Tôn này có lẽ là của hắn. Tuy anh có thể đánh bại Hoắc Chí Tôn, nhưng đối đầu với Thanh Long Kiếm Tôn e rằng không có chút phần thắng nào. Vậy thì sao? Ta biết chuyện anh nói anh nhất định sẽ làm, nhưng ta không muốn anh mất mạng. Vì vậy ta hy vọng anh có thể tiếp thu ý kiến của ta, rời khỏi Cẩm Thành. Vậy ta đi. Cô làm sao bây giờ? Đa tạ ý tốt của cô, nhưng cô không cần phải lo lắng cho ta, bởi vì ta đã nói rồi, dù cho cha của Lăng Thiên đến cũng chỉ có nước quỳ xuống cầu xin tha thứ mà thôi. Ta biết ngay anh sẽ nói như vậy. Thôi được rồi, nếu anh đã quyết tâm như vậy, vậy ta sẽ cùng anh đối mặt. Thật chứ? Nếu không phải anh cứu ta lúc nguy nan, ta còn có Tô Thị tập đoàn, nói không chừng bây giờ đã vạn kiếp bất phục rồi. Ta không giống Tô Vũ, Tô Giao, hai kẻ ngốc đó. Ta biết rõ tất cả những chuyện hôm nay là do ai mang đến cho ta. Nếu anh nhất định muốn đối đầu với Thanh Long Kiếm Tông, vậy ta sẽ cùng anh đi đoạn đường cuối cùng, được chứ? Thật chứ? Được. Đi thôi. Tô tiểu thư, mời lên xe. Chiếc xe này là của anh. Phải. Miệng mồm chẳng có câu nào thật. Giang Lam, nhất định phải đưa Tô tiểu thư về nhà. Thuộc hạ hiểu. Ra đây. Nam Vực Hoắc Nam Sơn bái kiến điện chủ đại nhân. Mong điện chủ đại nhân thứ tội. Thôi được rồi, Hoắc Nam Sơn ngươi quản lý Nam Vực nhiều năm, không có công lao cũng có khổ lao. Chuyện hôm nay coi như lấy công chuộc tội. Đa tạ đại nhân. Đại nhân, mời ngài lên xe. Điện chủ đại nhân, nói đi, tìm ta có việc gì? Điện chủ, ngài có phải đã đột phá kiếm thần cảnh rồi không? Cảm giác khí quá yếu. Kiếm thông cửu huyền, ta vốn tưởng thánh nhân cảnh đã là đỉnh cao, nào ngờ khi chân chính bước vào kiếm tiên cảnh mới phát hiện ra khoảng cách giữa tiên phàm. Hoắc Lan Sơn mạo muội xin kiếm thần chỉ điểm đôi điều. Được ngài chỉ điểm, hơn 10 năm tu luyện, tiên lộ đã thành.
Chuyện phàm trần như những sợi dây, níu kéo ta, chỉ có thể hoàn thành tâm nguyện, ta mới có thể chân chính vũ hóa đăng tiên, phi thăng tiên cảnh. Hoắc Nam Sơn, nếu người đã nhận phần nhân này của ta, thì phải trả ta một phần quả. Điện chủ cứ nói, ta Hoắc Nam Sơn dù tan xương nát thịt cũng không chối từ. Không lâu nữa, ta sẽ phi thăng tiên giới. Ta muốn ngươi từ giờ trở đi dốc hết sức lực phò tá Tô Thanh Tuyết tiểu thư, để cô ấy trở thành tân vương Nam vực. Vị Tô gia đại tiểu thư hôm nay, cô ấy và điện chủ rốt cuộc có quan hệ gì? Trăm năm không gặp, ngươi càng ngày càng không giữ quy củ. Hoắc Nam Sơn, chuyện của Tiêu Vô Dạ ta, ngươi cũng xứng để biết sao? Dạ, thuộc hạ đáng mất mạng. Ngươi chỉ cần biết, Tô Thanh Tuyết tiểu thư này là nhân quả lớn nhất đời ta là đủ rồi. Thuộc hạ đã hiểu, ta nguyện để Tô Thanh Tuyết tiểu thư làm chủ Nam vực. Nút thắt trăm năm nay của ta cứ thế dễ dàng đột phá. Ta đã bước vào đạo tổ cảnh, kiếm đạo của ta vậy mà cũng đã đạt thành. Năng lực của ngươi chỉ có thể chịu được sức mạnh ở cảnh giới này. Chút tu vi này đối với ta chẳng đáng gì, nhưng đối với ngươi đã là cực hạn. Đa tạ điện chủ, đại ân như thế. Hoắc Nam Sơn ta không biết lấy gì báo đáp, chỉ là nhân quả thôi. Nhớ kỹ lời ngươi vừa hứa với ta. Nếu ngươi thất hứa, dù ta ở tiên cảnh cũng có thể một kiếm bộ đôi thiên địa, lấy mạng ngươi. Xin điện chủ yên tâm, nếu có kẻ gây bất lợi với Tô Thanh Tuyết tiểu thư, nhất định phải bước qua xác của Hoắc Nam Sơn ta. Tốt lắm. Khoan đã, điện chủ dừng bước. Thuộc hạ còn một việc muốn bẩm báo. Nói, Thanh Long Kiếm Tông sẽ vào ngày kia tổ chức đại hội thí kiếm. 10 năm có một lần. Họ sẽ tế Long Thần Kiếm ở Lăng Tiêu Các của Thanh Long Sơn Trang. Khi đó 7 đại tông môn của Nam vực đều sẽ đến Long Thần Kiếm. Tuy ta đã đạt đến đỉnh cao kiếm thần cảnh, có thể nhất niệm thành kiếm diệt vạn người, nhưng Long Thần Kiếm dù sao cũng đã ở cùng ta trăm năm. Điện chủ, ngài có điều chưa biết, Thanh Long Kiếm Tôn nói rằng Long Thần Kiếm là thần kiếm do tiên nhân ban tặng, vậy mà lại chiếm Long Thần Kiếm làm của riêng. Nói với bên ngoài rằng đó là bảo vật chấn tông của Thanh Long Kiếm Tông, thật là vô sỉ đến cùng cực. Ta đã sớm chứng kiến sự vô sỉ của Thanh Long Kiếm Tông. Nếu không phải lúc ta tu luyện bị tên Lăng Thiên hại, khiến ta ngớ ngẩn 3 năm. Điện chủ, thuộc hạ thực sự không thể chấp nhận. Long Thần Kiếm bị kẻ tiểu nhân đó làm ô uế, chỉ cần điện chủ ngài gật đầu, thuộc hạ sẽ lập tức đánh lên Thanh Long Kiếm Tông, vì ngài đoạt lại Long Thần Kiếm. Không cần, ta vốn còn chút nhân quả chưa giải quyết với Thanh Long Kiếm Tông. Vậy ý ngài là tung tin tức 3 ngày sau ta sẽ đích thân đến đại hội thí kiếm. Tiêu Vô Dạ ta hành sự xưa nay luôn coi trọng lễ nghi, trước khi diệt Thanh Long Kiếm Tông vẫn cần phải chào hỏi hắn một tiếng. Vâng, thuộc hạ hiểu. Vậy ta đi làm ngay. Điện chủ, hôm nay tên Lăng Thiên đó nhiều lần mạo phạm ngài, tại sao ngài không trực tiếp lấy mạng hắn? Bây giờ ta đưa hắn vào lục đạo luân hồi, chẳng phải là quá hời cho hắn sao? Ta muốn để hắn tận mắt chứng kiến Thanh Long Kiếm Tông mà hắn tự hào bị ta hủy diệt. Chỉ có như vậy mới có thể trả hết nhân quả của hắn. Đúng rồi, điện chủ, hiện giờ giang hồ đồn đại nói ngài 3 ngày sau sẽ xuất hiện tại đại hội thí kiếm của Thanh Long Kiếm Tông. Tin tức này là ta bảo Hoắc Nam Sơn tung ra. Kiếm Thần Điện im hơi lặng tiếng nhiều năm, nhiều người đã quên mất kẻ thống trị thế giới này là ai. Ngài muốn diệt gà dọa khỉ 36 thiên cương của Kiếm Thần Điện ta, mỗi người đều là cường giả bán thánh. Đây mới chỉ là 1/10 chiến lực của Kiếm Thần Điện. Còn ngược lại, thái thượng trưởng lão của các tông môn đỉnh cấp chỉ có vài tên hóa thần cảnh, thậm chí cả đạo tổ cảnh cũng chẳng có mấy. Nói bọn chúng là gà cũng là đề cao bọn chúng, chẳng qua chỉ là một lũ sâu kiến mà thôi. Vậy điện chủ, hành động này của ngài, Giang Lam, người đã bước vào thánh nhân cảnh, cũng chẳng còn bao lâu nữa là phi thăng thành tiên. Trở ngại lớn nhất trên
trên con đường đăng tiên, chính là những nhân quả trốn phàm trần. Hành động này của ta chính là để giải quyết nhân quả của ta. Ngài đang nói đến Tô Thanh Tuyết tiểu thư sao? Đúng vậy, lần này ta chính là muốn chúc mừng Tô Thanh Tuyết thực hiện lời hứa của ta. Ta không chỉ đến đại hội thí kiếm của Thanh Long Kiếm Tông, ta còn lấy danh nghĩa Tô thị tập đoàn thông báo cho các tông môn tham dự. Sáng mai 9 giờ đến tập đoàn Tô thị để bàn bạc việc hợp tác. Tin tức Hoắc Nam Sơn phó tá Tô Thanh Tuyết giờ đã lan khắp giới chân tu Nam vực. 9 đại tông môn công nhận Tô Thanh Tuyết ngày mai sẽ có mặt đúng giờ. Nếu họ đến muộn hoặc vắng mặt, e rằng họ sẽ biến mất khỏi Nam vực. Thanh Tuyết, hôm nay là ngày đại hôn của chúng ta. Ta sẽ tặng em một đại lễ. Tiêu Vô Dạ, anh thật sự không có chút lo lắng nào sao? Anh sắp phải đối mặt chính là Thanh Long Kiếm Tông, đó là thế lực mạnh nhất Nam vực. Thanh Long Kiếm Tông của hắn sắp phải đối mặt với chủ tể của thế gian này. Thôi được rồi, em sẽ cùng anh điên cuồng một phen. Nếu có thể kết thúc một cách oanh liệt, cũng coi như không uổng kiếp này. Bọn chúng có thể mất mạng dưới kiếm của ta là vinh hạnh của chúng. Kiếp này có thể có được một kết thúc oanh liệt như vậy, chúng còn phải cảm tạ đại ân đại đức của ta nữa. Tiêu Vô Dạ, ngươi thật sự không sợ mất mạng sao, lại dám đuổi đến tận đại hội thí kiếm này? Thanh Tuyết tỷ tỷ, đúng là đã lâu không gặp. Sao tỷ thấy ta có vẻ không vui vậy? Ta đoán là tỷ đang thắc mắc. Hoắc Nam Sơn này rõ ràng đã loại bỏ Tô gia ta khỏi Nam vực. Tại sao chúng ta vẫn có thể bình an vô sự xuất hiện tại đại hội thí kiếm này? Ta chỉ là lời từng bước lấy mạng lũ sâu bọ các người thôi. Nhân cơ hội này, một mẻ bắt gọn các người. Nói về cứng miệng thì Tiêu Vô Dạ ngươi đúng là đệ nhất Nam vực. Lần ký kết trước để ngươi chạy thoát, không ngờ ngươi còn dám đuổi đến đây. Ngươi chắc không biết đâu, Vô Song kiếm thần vì ngươi cướp lễ vật của hắn mà nổi trận lôi đình, nói là sẽ truy cứu chuyện này đến cùng. Thật trùng hợp là hôm nay hắn đang có mặt ở đây. Một kẻ vô dụng dựa vào bán thân để trèo lên, cũng xứng ở đây sủa bậy. Tô Thanh Tuyết, ngươi dám đánh ta? Cái thát này đánh cô vì cô dám sỉ nhục vị hôn phu của ta. Cái thát này đánh cô vì sự hèn hạ vô sỉ hãm hại huynh đệ. Cô, cái thát này đánh cô vì bất trung bất hiếu hại cha ta bệnh nặng thập tử nhất sinh. Tô Thanh Tuyết, cô thật là không coi ai ra gì. Đây là Thanh Long Kiếm Tông, không phải nơi cô làm càn. Cút. Tiêu Vô Dạ ngươi, ta hiện tại không lấy mạng các người là muốn cho các người mất mạng cho rõ ràng. Mở to con mắt của các người ra mà xem cho kỹ, Tô gia biến mất khỏi Nam vực như thế nào. Thanh Long Kiếm Tông bị ta một kiếm san bằng ra sao. Hôm nay là ngày Thanh Long Kiếm Tông chúng ta tổ chức đại hội thí kiếm 10 năm một lần. Ta đại diện Thanh Long Kiếm Tông hoan nghênh mọi người. Gia phụ hôm nay thân thể bất an, cho nên đại hội thí kiếm lần này sẽ do ta chủ trì. Các người gặp bổn tọa còn không quỳ xuống. Kiếm tử đại nhân ở đây, các người dám không quỳ? Các người muốn mất mạng sao? Lăng Thiên, người gặp ta vì sao không bái? Tiêu Vô Dạ, người quả nhiên tới rồi. Lăng Thiên, lần trước ta chưa đủ tàn nhẫn sao? Ngươi còn dám ở trước mặt ta nói chuyện như vậy? Cái khấu đầu của kiếm chủ, ngươi nhận nổi sao? Vậy thì ngươi bái thử xem ta có chịu nổi không? Được. Tiêu Vô Dạ, bái kiến. Thế nào, Lăng Thiên, còn dám nhận một lại của ta không? Lăng Thiên, sao ta còn chưa bái mà ngươi đã không chịu nổi rồi? Nói bậy, vừa rồi kiếm ý kia rõ ràng là Vô Song kiếm thần đang thử thách ta.
Thật là cứng miệng. Tuyệt đối không thể nào. Lăng Thiên, còn cần ta bái ngươi nữa không? Vô Song Kiếm Thần vừa dùng thần niệm truyền âm cho ta. Kiếm ý kia quá mạnh, ta suýt nữa không chịu nổi. Vừa rồi thần niệm truyền âm nói với ta rằng muốn mở ra tiệc tế kiếm, Tế Long Thần Kiếm. Nhưng kiếm tử đại nhân, tên Tiêu Vô Dạ kia, con kiến hôi này, sớm muộn gì ta cũng sẽ xử lý hắn. Hãy mở tiệc tế kiếm trước, đừng chọc giận. Vô Song Kiếm Thần đã hiểu. Tế Long Thần Kiếm. Cái gì? Chuyện gì vậy? Long Thần Kiếm không có ai chạm vào, sao lại phát ra long âm? Tại sao? Đương nhiên là chủ nhân của Long Thần Kiếm đã đến. Lăng Thiên bái kiến Vô Song Kiếm Thần. Đồ ngu, Tiêu Vô Dạ, Vô Song Kiếm Thần giá lâm, còn không mau quỳ lạy. Lăng Thiên, ở đây ngay cả trời cũng chẳng thấy, ngươi làm sao biết được Vô Song Kiếm Thần đến rồi? Ý gì? Ngươi nói vậy cũng không sai. Có điều, kẻ đáng lại không phải trời, mà là ta. Tiêu Vô Dạ, ngươi là có ý gì? Bởi vì ta chính là Vô Song Kiếm Thần. Tiêu Vô Dạ, ngươi điên rồi. Kiếm Thần đại nhân đã đến rồi, ngươi còn dám mạo danh hắn? Tiêu Vô Dạ, ngươi cướp lễ vật của Vô Song Kiếm Thần, còn phá hỏng tiệc của ta. Vô Song Kiếm Thần sao có thể không nổi giận? Ta đã nói, ta chính là Vô Song Kiếm Thần, còn kẻ chọc giận ta chính là các người. Đồ hỗn xược, dám sỉ nhục Vô Song Kiếm Thần, Lăng Thiên ta sẽ lại một lần nữa trấn sát ngươi. Lăng Thiên, đây chính là toàn bộ thực lực của ngươi sao? Không thể nào. Có gì không thể? Bầy sâu bọ ở đạo tổ cảnh cũng muốn làm ta bị thương. Không đúng, đây nhất định là tà thuật. Kiếm đến. Kiếm minh cửu tiêu, vạn cổ vô song. Sao có thể? Thiên phú kiếm đạo của ngươi sao có thể mạnh hơn ta? Tại sao? Đáp án ta đã nói cho ngươi từ lâu rồi. Bởi vì ta chính là chủ nhân của Long Thần Kiếm, Vô Song Kiếm Thần. Lăng Thiên, 3 năm trước ta bế quan tu luyện, bị các người tập kích hãm hại, khiến ta ngớ ngẩn trọn 3 năm. Các người thật sự có lỗi với Thái Thượng Lão Tổ. Lăng Thiên, hôm nay ta đến đây để cắt đứt đoạn nhân quả này. Tuyệt đối không thể nào. Ngươi không phải Vô Song Kiếm Thần. Tiêu Vô Dạ, cho dù ngươi là Vô Song Kiếm Thần, hôm nay Lăng Thiên ta cũng phải lấy mạng ngươi.
100 năm rồi. Thiên ma thần vực ta lại trở về. Ta nói khí tức này sao lại quen thuộc thế nhỉ? Thì ra là ngươi. Thiên ma thần vực, Tiêu Vô Dạ. 100 năm trước chính là ngươi đã lấy mạng ta. Lần này ta sẽ không thua ngươi nữa. Năm đó để hồn ngươi chạy thoát, ta đã lạnh cho Kiếm Thần Điện truy tìm ngươi 100 năm. Không ngờ ngươi lại tự mình đưa tới cửa nộp mạng. Ta khổ sở tu luyện tà thuật 100 năm, chờ đợi chính là ngày hôm nay. Tiêu Vô Dạ, chầu trời đi. Chỉ vậy thôi sao? Cái gì? Ngươi đột phá đến kiếm thần cảnh rồi? Tranh lệch cảnh giới không phải chỉ bằng tà thuật của ngươi là có thể so sánh được. Thiên ma thần vực, hôm nay ta sẽ cho ngươi hồn phi phách tán. Ta không cam lòng. Thiên ma thần vực đã mất mạng. Thanh Long kiếm tông đã sụp đổ. Nhân quả của ta ở phàm giới đều đã kết thúc. Thanh Tuyết, Giang Lam sẽ bảo vệ em suốt đời. Chúng ta gặp nhau ở tiên giới.